Oui, oui. Ah, je ne te vois plus. Tu as disparu. Tout va bien chez moi. Moi, je ne te vois plus. Tu m'entends? Oui, très Je te clair. vois. Je te vois pas. Ah, voilà. Là, je te vois. Tout le monde est là? Encore manque quelques personnes. 5, 4, 5. Ah, oula. 4. On attend un peu ou on commence? Je pense qu'il faut qu'on commence parce que On tu commence. sais, nous avons déjà recordé cette réunion. Donc, les autres peuvent revoir cette vidéo de recorder. D'accord. OK. Ouais. Bon, on va commencer. Alors, donc, donc on va faire des révisions. Il y a 120 diapos, mais ça ne veut pas dire qu'il y a 120 malades. Il y a des malades où il y aura plusieurs tracés, vous verrez, dans certaines pathologies. Et donc, il y en a une partie, je vais vous laisser les interpréter, et une Ouais. autre partie, c'est moi qui les interpréterai avec peut-être des tableaux qui expliquent. OK? Ouais. Như vậy thì chúng ta buổi chiều này làm việc với khoảng 120 slide về cái bảng điện não, nhưng mà của khoảng 100 bệnh nhân thôi chứ cũng không có nhiều. Thì phần đầu tiên là cái phần mấy anh chị làm việc để mà diễn giải cái bảng điện não, còn những cái bảng điện não mà khó hơn thì thầy sẽ làm. Alors, donc, on va commencer et l'interprétation d'un électroencéphalogramme, comme on l'a vu ce matin, ça passe par plusieurs étapes et ensuite on essaye de faire une synthèse. Donc Như ici, các par bạn biết exemple, là đọc một bảng điện não giống như hồi sáng diễn giải nó thì gồm có nhiều bước, và cái bước cuối cùng là cái bước tổng kết. donc c'est une femme de 50 ans qui a eu un traumatisme crânien grave, qui est actuellement en coma profond. Il n'y a pas de signe de localisation. Bản điện não đầu tiên ghi ở một bệnh nhân nữ 50 tuổi bị chấn thương sọ não nặng, hôn mê sâu và không có dấu thần kinh định vị. Alors, comme on a vu ce matin, l'interprétation d'un EEG chez un patient qui est dans le coma, les figures EEG sont donc en rapport avec la profondeur du coma et pas toujours avec l'étiologie. Như hồi sáng mình đã biết rồi, cái điện não mà ở hôn mê á, thì những cái hình thái của cái bản điện não đó nó liên quan với cái mức độ hôn mê của bệnh nhân chứ không có liên quan đến cái bệnh nền. Alors donc, qu'est-ce qu'on voit sur ce tracé? Như vậy thì trên bản điện não này chúng ta thấy gì? On voit qu'il y a une activité qui est monomorphe, qui ressemble à de l'alpha, ici, vous voyez. OK. Et cette activité, vous la voyez sur toutes les électrodes. Absolument toutes. Vous voyez que c'est la même activité que l'on retrouve ici. Đầu tiên là chúng ta thấy cái hoạt động điện não nền đó là những cái hoạt động có nhịp và nó đơn giản ở giải tầng là alpha, và nó xuất hiện ở tất cả các điện cực luôn. Et cette activité alpha, vous voyez, elle est monomorphe, elle est parfaitement symétrique et elle s'inscrit particulièrement bien sur les régions du vertex. Ici, on les voit très très bien. Par ailleurs, qu'est-ce qu'on voit? Un clignement ici. On fait ouvrir les yeux au patient. Vous voyez, il est dans le coma, donc on fait faire le mouvement. Et vous voyez qu'il y a le dipôle d'ouverture des yeux, mais qu'il n'y a absolument aucune modification du rythme après l'ouverture des yeux. Đây là những cái nhịp tần số là alpha, nó xuất hiện ở mọi điện cực nhưng mà rõ nhất ở cái vùng vertex, vùng đầu. Và cái điều quan trọng thứ hai là chúng ta thấy đây là những cái nhiễu cho chớp mắt. Bệnh nhân này là hôn mê rồi, bệnh nhân không có chớp mắt được, nhưng mà cái người kỹ thuật viên sẽ làm cái động tác là nhắm mắt mở mắt dùm cho bệnh nhân để xem phải đáp ứng một cái nhịp này. Thì khi mà làm cái nghiệm pháp nhắm mở mắt này, gần như chúng ta thấy cái chữ alpha gần như không có thay đổi, không có đáp ứng gì cả. Donc cette activité monorhythmique alpha au cours d'un coma, vous vous en souvenez, ça s'appelle l'alpha coma, dont le pronostic est extrêmement variable et il est fonction de l'étiologie. Mais en règle générale, c'est un coma qui n'est pas de bon pronostic dans la mesure où ce rythme alpha est aréactif. Et par ailleurs, vous pouvez noter dans votre compte-rendu
que le rythme électrocardiographique est aussi anormal, probablement une tachycardie d'origine ventriculaire. Như vậy thì như mấy bạn đã biết rồi, hồi đó mình học về hôn mê thì với cái đặc điểm là những cái nhịp sống có nhịp tần số alpha lan tỏa, không có đáp ứng với nhịp pháp nhắm mở mắt trong cái bối cảnh là một bệnh nhân hôn mê, thì tên của cái hoạt động này gọi là nhịp alpha hôn mê. Và alpha hôn mê này thì nó có cái tiên lượng thay đổi rất là khác nhau, nhưng phần lớn là nó tiên lượng của những bệnh nhân này tùy thuộc vào cái nguyên nhân nền, cái bệnh lý nền của họ là gì. Nhưng mà thường thì cái nhịp alpha hôn mê này nó thể hiện cái tiên lượng xấu. Đồng thời ở trên cái bảng điện não này chúng ta thấy cái đường cuối cùng màu xanh lá là bảng điện tim, thấy có tình trạng là tăng nhịp tim. Deuxième tracé, c'est un enfant de 11 ans. Il y a deux tracés, donc voilà le premier, voilà le deuxième. Ok. C'est un enfant qui a présenté une première crise, c'était pendant la nuit, et on n'a pas de détails. On ne sait pas ce qui s'est passé, personne n'a été témoin de